Sự thay đổi của Dương Tử thật đáng kinh ngạc, trẻ trung, xinh đẹp và cuốn hút. Thời gian trôi nhanh, chỉ trong chớp mắt, Dương Tử, một cô gái nhỏ trước đây đã hóa thân thành một nữ thần cao cấp. Sự nghiệp diễn xuất của cô giống như một kịch bản đầy cảm hứng tuyệt vời, đầy chông gai nhưng cuối cùng lại là một sự chuyển mình chói sáng và lộng lẫy. Từ cô bé thông minh, dễ thương trong Gia đình có con, đến nam diễn viên quyền lực tỏa sáng trong các bộ phim truyền hình ăn khách lớn hiện nay, kỹ năng diễn xuất của Dương Tử đã tiến bộ vượt bậc. Đơn giản là một sự tiến hóa, bùng nổ diễn xuất, thật đáng kinh ngạc. Thật ngoạn mục, ngôi sao nhí ra mắt khi còn rất trẻ này đã trải qua nhiều thăng trầm trong làng giải trí. Ban đầu, cô từng bước nổi lên bằng chính tài năng và sự chăm chỉ của mình, có thể nói là đã thành công. Tuy nhiên, sự hỗn loạn sau đó của việc thay đổi vai diễn và tình trạng không có phim truyền hình để đóng phim tiếp tục ập vào con thuyền ước mơ của cô như một cơn bão biển. Nhưng Dương Tử không chọn cách bỏ cuộc mà giống như một ngọn cỏ ngoan cường, không ngừng củng cố bản thân trong nghịch cảnh, mở đường đến thành công bằng mồ hôi và nước mắt. Cô hiểu rằng chỉ khi không ngừng nâng cao năng lực chuyên môn, cô mới có thể có được chỗ đứng trong vòng tròn cạnh tranh cao độ này. Nhân vật Jimmy trong Sweet Honey Express có thể nói là sự bùng nổ vượt bậc về kỹ năng diễn xuất của Dương Tử. Những biểu cảm tinh tế và nhiều sắc thái đó đã khiến vô số khán giả cảm động. Những vai diễn mới tiếp theo trong các tác phẩm như Venom Hunt khiến người ta kỳ vọng vào khả năng diễn xuất đột phá hơn nữa của cô trong tương lai. Dương Tử dùng hành động của mình để chứng minh rằng những diễn viên thực thụ không chỉ có thể chiếm được tình cảm của khán giả mà còn có thể giành được sự công nhận của ngành bằng thực lực của mình. Trong thời đại giao thông là trên hết này, thành công của cô xứng đáng được ghi nhận và khen ngợi. Ngoài khả năng diễn xuất xuất sắc, Dương Tử còn là bảo bối. Cô không chỉ có gu thời trang độc đáo mà còn có nhiều sở thích đa dạng, có thể miêu tả là đa năng. Trên mạng xã hội, những mẩu chuyện đời thường mà cô chia sẻ luôn gây ra những cuộc thảo luận sôi nổi giữa người hâm mộ. Ở nơi công cộng, lời nói và hành động tao nhã, phóng khoáng của Dương Tử cũng toát lên vẻ ngây thơ và nhân hậu hiếm có, thực sự khiến người ta ngưỡng mộ cô. Phẩm chất toàn diện của Dương Tử không chỉ giúp cô được giới trong ngành công nhận mà còn chạm sâu vào trái tim khán giả. Cô ấy giải thích thế nào là một người toàn diện thực sự theo cách riêng của mình, cho phép nhiều người hơn nhìn thấy nhiều danh tính và khả năng đa dạng của cô ấy bên cạnh việc trở thành một diễn viên. Làm sao một bảo bối, vừa mạnh mẽ vừa xinh đẹp như vậy lại không thể trở thành con cưng mới của làng giải trí? Trên thực tế, hành trình chuyển hóa của Dương Tử không hề thuận buồm xuôi gió. Cô đã gặp rất nhiều trở ngại và khó khăn trên con đường diễn xuất dài này. Từ sự thịnh vượng ban đầu cho đến sự xáo trộn khi thay đổi vai diễn và đến thời điểm không có gì để đóng phim, cô đã trải qua một thử thách gay cấn. Nhưng cô gái nhỏ này đã không bỏ cuộc, thay vào đó cô dựa vào sự nỗ lực và kiên trì không ngừng nghỉ của mình để vượt qua nghịch cảnh, hết lần này đến lần khác, giống như một ngọn cỏ ngoan cường. Dương Tử tiếp tục củng cố bản thân trong nghịch cảnh, mở đường đến thành công bằng mồ hôi và nước mắt. Cô hiểu rằng chỉ khi không ngừng nâng cao năng lực chuyên môn, cô mới có thể có được chỗ đứng trong vòng tròn cạnh tranh cao độ này. Nhờ đó, cô hết lần này đến lần khác đã bứt phá chính mình và giành được tình cảm của khán giả, cũng như sự công nhận của giới trong ngành bằng thực lực của mình. Từ cô bé thông minh trong Gia đình có con, đến nam diễn viên quyền lực giờ đây thể hiện tài năng trong các bộ phim truyền hình ăn khách lớn, sự tiến bộ trong diễn xuất của Dương Tử thực sự đáng kinh ngạc. Đặc biệt màn trình diễn xuất sắc của anh trong Cho mật ngọt như sương đã khiến vô số khán giả cảm động. Những biểu hiện cảm xúc tinh tế và nhiều sắc thái đó chắc chắn là sự bùng nổ về kỹ năng diễn xuất của cô. Những vai diễn mới sau đó trong các tác phẩm như Venom Hunt cũng khiến người ta kỳ vọng vào khả năng diễn xuất đột phá hơn nữa của cô trong tương lai. Không những vậy, Dương Tử còn là tồn tại có thể gọi là bảo bối. Không chỉ có kỹ năng diễn xuất xuất sắc,
cô còn có gu thời trang độc đáo và sở thích thú vui đa dạng, có thể miêu tả là đa năng. Tin 02, lựa chọn tình yêu của Tần Quân Kiệt, từ Dương Tử đến Mao Tiểu Huy Tề, trạng thái hạnh phúc hiện tại của anh là gì? Tần Quân Kiệt và Dương Tử từng là cặp đôi thu hút nhiều sự chú ý trong làng giải trí. Họ được coi là chàng trai vàng và cô gái xinh đẹp, dù lúc đó giữa họ có khoảng cách lớn về sự nghiệp, nhưng khán giả vẫn lạc quan về họ. Cặp đôi thời điểm đó nhận được nhiều lời chúc phúc. Tuy nhiên, dù khán giả lạc quan về họ nhưng cuối cùng cả hai lại không duy trì được mối quan hệ yêu đương lâu dài như khán giả mong đợi. Đáng tiếc, họ chỉ bên nhau được 1 năm thì chia tay vì nhiều lý do. May mắn thay, cả hai không hề cãi nhau hay tỏ ra không vui khi chia tay. Sau khi chia tay, họ vẫn duy trì tình bạn tuyệt vời. Tuy nhiên, sau khi chia tay, họ đã chọn những con đường khác nhau. Dương Tử hết lòng cống hiến cho sự nghiệp, và với nhiều bộ phim truyền hình ăn khách, cô đã trở thành một nữ diễn viên được nhiều người biết đến và biết đến. Ngược lại, Tần Quân Kiệt cũng là một nam diễn viên nổi tiếng với tương lai đầy hứa hẹn trong mối quan hệ với Dương Tử. Tuy nhiên, sau khi chia tay Dương Tử, sự nghiệp của anh không những không còn kiệt tác mà còn thường xuyên vướng vào những scandal. 1 năm sau khi chia tay Dương Tử, Tần Quân Kiệt phải lòng cô nàng xinh đẹp Mao Hiểu Huy. Quyết định này không chỉ khiến anh bị khán giả chỉ trích mà còn khiến anh không thể tìm được cơ hội việc làm. Hiện tại Tần Quân Kiệt thế nào rồi? Anh ấy có hối hận khi chia tay Dương Tử không? Nhiều người không biết rằng Tần Quân Kiệt thực chất là một diễn viên có xuất thân là một ngôi sao nhí, dù không nổi tiếng sớm như Dương Tử. Nhưng khi còn nhỏ, kỹ năng diễn xuất của anh đã được nhiều đạo diễn nổi tiếng như Trương Nghệ Mưu khen ngợi. Khả năng trở thành ngôi sao nhí của Tần Quân Kiệt có mối quan hệ không thể tách rời với chị gái, cùng cha khác mẹ Lý Nhạc. Mặc dù Lý Nhạc bây giờ không nổi tiếng lắm, nhưng cô đã từng là một nữ diễn viên quyền lực và được đánh giá cao. Tuy nhiên, kể từ khi em trai Tần Quân Kiệt trở nên nổi tiếng, Lý Nhạc đã từ bỏ sự nghiệp diễn xuất và toàn tâm toàn ý cống hiến hết mình cho vai trò trở thành quản lý của em trai mình. Có thể nói, thành quả ngày hôm nay của Tần Quân Kiệt không thể tách rời khỏi sự giúp đỡ, hỗ trợ của chị gái Lý Nhạc. Tần Quân Kiệt sinh ra ở Hạ Môn, Phúc Kiến, sinh ngày 1 tháng 9 năm 1991. Anh xuất thân từ một gia đình giàu có, bố là doanh nhân giàu có với tài sản hàng trăm triệu. Vì vậy, có thể nói Tần Quân Kiệt cũng thuộc một trong những người giàu có thế hệ thứ hai. Mặc dù Tần Quân Kiệt là thế hệ thứ hai giàu có nhưng anh chưa bao giờ hình thành thói quen xấu. Từ nhỏ đến lớn, anh luôn là cậu bé ngoan trong mắt bố mẹ. Khi còn nhỏ, ước mơ lớn nhất của Tần Quân Kiệt là thành công như cha mình, nhưng điều này đã thay đổi do ảnh hưởng của chị gái Lý Nhạc. Năm 2006, Lý Nhạc biết rằng bộ phim The City of Gold của Trang Imou cần một diễn viên nhí nên đã đưa Tần Quân Kiệt, lúc đó chỉ mới 15 tuổi, đến với Trang Imou. Trang Imou ban đầu không quan tâm đến Tần Quân Kiệt vì anh ấy đang tìm kiếm những diễn viên nhí có kinh nghiệm diễn xuất, nhưng Lý Nhạc đã không bỏ cuộc và cuối cùng đã giành được sự đánh giá cao của Trang Imou bằng sự chân thành của mình. Mặc dù Tần Quân Kiệt chưa từng tiếp xúc với diễn xuất trước đây, nhưng anh ấy đã thể hiện tài năng diễn xuất rất cao. Khi quay phim, anh nhận được nhiều lời khen ngợi từ Trương Nghệ Mưu, và cuối cùng đã thu hút sự chú ý của khán giả vì diễn xuất tuyệt vời của anh trong phim. Kể từ đó, Tần Quân Kiệt đã phát triển tình yêu sâu sắc với diễn xuất. Nhờ diễn xuất xuất sắc trong bộ phim đó, anh sau đó được nhiều đạo diễn yêu ái. Tần Quân Kiệt đóng vai chính trong bộ phim truyền hình truyền cảm hứng cho giới trẻ năm 2008, đóng vai Ryoma, một chàng trai trẻ quyền lực trong thế giới quần vợt. Đây là lần đầu tiên anh đảm nhận vai nam chính và cuối cùng anh đã chiếm được tình cảm của đông đảo khán giả nhờ vẻ ngoài tươi tắn, tinh tế cùng kỹ năng diễn xuất xuyên thấu. Sau đó, anh còn đóng vai chính trong Spread Your Map và Come On.
Diễn xuất xuất sắc của anh trong các bộ phim điện ảnh và truyền hình như Hoàng tử quần vợt đã không ngừng nâng cao độ nổi tiếng của anh trong làng giải trí. May mắn thay, Tần Quân Kiệt không tự mãn. Khi đó, anh biết mình còn nhiều thiếu sót nên quyết định tiếp tục chăm chỉ học tập. Cuối cùng, anh được nhận vào khoa diễn xuất của Học viện Hí kịch Trung ương với thành tích xuất sắc. Khi Tần Quân Kiệt còn đi học, anh không chỉ chăm chỉ học tập mà còn kiên quyết tiếp tục diễn xuất và không ngừng trau dồi kỹ năng diễn xuất của mình. Sau khi tốt nghiệp năm 2014, anh tham gia bộ phim thần tượng cổ tích cổ trang Gu Chiên Chi Tan và một lần nữa giành được sự chú ý của khán giả. Tuy nhiên, điều thực sự khiến Tần Quân Kiệt nổi tiếng chính là khả năng diễn xuất xuất sắc của anh trong Trinh Hyun Chư và Glory of the Tang Dynasty. Đặc biệt trong Trinh Hyun Chư, anh không chỉ có bước đột phá trong sự nghiệp mà còn gặp được Dương Tử,